Nghèo là em hiện tại bây giờ mới đang tinh khiết. Mới tắm hả? Ý tinh khiết ở đây là còn zin anh. Còn zin? Vâng, đúng rồi. Nói còn zin thì tưởng bạn mới tắm. Chắc chắn không? Dạ chắc anh. Coi liền kìa. Dạ chào chị. Zin chỗ nào cho thử không? Cho không má được. Không má kỳ quá, không má ai không được. Không, trả giá được mà. Còn không nhào vô chụp khung đại, anh về anh nói bên kia vậy đó. Không đại nha, khi nào không đại nha. Đâu phải con dán đâu mà sợ. Ừ. Mấy tay nha. Hồi nãy nắm tay chị thôi mà tay rung mà lạnh ngắt luôn. Mà bây giờ em để hung cái chắc cái xỉu tại đây luôn. Thôi em nhân viên em hô hấp luôn. À đúng rồi, đây nhân viên hô hấp luôn. Trời ơi. Chu đáo quá ha. Bạn tên gì? Em tên Trần Văn Lộc, em năm nay 25 tuổi. Và bây giờ mời bạn nữ của chúng ta bước ra sân khấu. Làm nghề gì bạn? Dạ, em hiện tại đang làm nhân viên y tế học đường ạ. Mời bạn gái. Dạ, em chào anh Quyền Linh và chị Cát Tường, chào quý vị khán giả. Em tên là Đậu Thị Hậu ạ. Em năm nay 25 tuổi ạ, cũng làm nhân viên y tế học đường ạ. Ủa? Sao giống nhau vậy? Ủa, cụ thể công việc đó là làm gì em? Ở trong trường học làm hồ sơ, sổ sách, rồi khám sức khỏe. Nói chung là mọi thứ luôn chị. Quê em ở đâu? Hoa Thành Quế ạ. Hoa Thanh Quế là đâu anh Linh? Quê Thanh Hóa. Đúng rồi. Trời ơi, bữa nay tôi bị... vô đây lâu chưa? Em vào đây cũng gần được 2 năm ạ. À, bây giờ mình ở đây, mình ở với ai, ở đâu? Em ở với bà con ạ. Bạn quê ở đâu? Dạ, em ở Đồng Nai luôn anh. Quê Đài Nông. Ở đâu? Quê ở Đài Nông. Đồng đó. Em giới thiệu về mình một chút xíu những cái ưu điểm của mình. Dạ, ưu điểm của em chắc là cũng biết nấu ăn, sửa điện hoặc là sửa xe máy. Biết sửa điện, sửa xe máy luôn. Dạ Rồi, con vâng. gái mà men vậy. Rồi sở thích của mình thích cái gì? Em thì thích đi bơi nhưng mà bơi không nổi lên được. Với lại em thích ăn mực luộc. Bạn thích ăn gì? Dạ, em thích ăn kem ạ. Một người thích ăn mực luộc, người thích ăn kem. Chà. Mà nay nó ăn Mực mà ăn chung với kem chắc đau bụng. trời con á. Khuyết điểm của em là cái gì? Sợ ma chị. Em thấy con ma lần nào chưa? Chưa. Chưa sao sợ? Mắt mới không thấy sợ nó. Không thấy mới sợ, thấy rồi là không sợ anh ạ. Có bao giờ em nằm mơ em thấy ma chưa? Em nằm mơ thấy anh thôi. Nằm mơ thấy anh Linh. Trời ơi. Nằm mơ thấy anh Linh mà sợ ma, có nghĩa anh Linh cỡ như con ma vậy đó. Bạn hãy kể ưu khuyết điểm của bạn đi. Dạ vâng, các cái ưu điểm của em á thì là nhiệt tình, vui vẻ, hòa đồng. Em tự hào là em hiện tại bây giờ mới đang tinh khiết. Mới tắm hả? Ý tinh khiết ở đây là còn zin đó anh. Còn zin. Vâng, đúng rồi anh. Nói còn zin thì tưởng bạn mới tắm. Chắc chắn không? Dạ chắc Coi- anh. Coi liền kìa. Dạ chào chị ạ. Zin chỗ nào? Có ai sờ soạn ve vuốt gì chưa? Dạ chưa luôn chị. Chưa luôn. Dạ. Em có vấn đề gì không? Không, trời ơi, em 100% đó chị. Chưa quen ai? Chưa nắm tay, chưa hung hít gì Dạ hết? vâng, đúng rồi chị. Nắm thử cái coi có điện gì không? Có không chị? Sao tay ướt nhẹp vậy? Nè, em nắm tay chị em thấy có gì không? Dạ bình thường chị. Bình thường hả? Dạ vâng. Bất bình thường mới nguy hiểm. Dạ vâng, đúng rồi chị. Có sợ ma không? Dạ không chị. Sợ ma tuyệt đối không luôn. Bên đó cần người ngủ chung để đỡ sợ ma. Nếu vậy càng tốt chị. Càng tốt ha. Nhưng mà bây giờ hồi đó giờ chưa có bồ. Dạ vâng. Bây giờ nếu quen bồ thì bao lâu đám cưới được? Trong khoảng 1 năm mình tìm hiểu có thể. Có chuẩn bị gì chưa? Có hết rồi chị. Có gì? Khai thử nghe coi. Nói chung về tiền đám cưới thì có. Rồi nhà thì ở quê thì có. Còn nếu mà sống ở trên đây thì sẽ lo sau. Nhà có ở dưới quê. Nhưng mà bây giờ nếu không chịu ở quê, ở trên đây thì ở sẽ đâu? tính sau. Thì bán nhà dưới quê mua nhà ở đây. Nhưng mà tiền là tiền của em hay là tiền của ba mẹ em? Tiền về đám cưới á thì là tiền của em. Tiền của em. Vâng, còn đất nhà thì của bố mẹ em. Anh em đông không? Dạ, nhà em có 2 anh chị em thôi. Có mấy miếng đất? Dạ, nhà thì có một mặt đất thôi. Mà đất phải chia hai chứ. Chết rồi. Đâu phải mình em lấy hết đâu. Rồi sao? Thì hiện tại bây giờ chị em đi lấy chồng rồi, có gia đình rồi. Lấy về nhà chồng ở rồi đúng không? Dạ vâng, đúng. Khỏe. Đất nó quen. Bây giờ có cái khuyết điểm gì không? Dạ có chị. Khuyết điểm gì? Sợ dán chị. Sợ gián. Đứa sợ ma, đứa sợ gián. Tối vô cái mình thả một con gián vô phòng. Anh sợ gián á, cái nhỏ kia anh Quyền Linh lú ra nhắc ma, sợ ma, cái hai đứa ôm nhau. Hay chị. Hồi đó dưới quê có bạn trai chưa? Dạ có rồi chị. Có rồi phải không? Là mình có kinh nghiệm hơn phải không? Bên đó chưa có gì hết trơn á, em cảm thấy là phấn khích về cái thông tin đó hay là em cảm thấy e ngại về cái thông tin đó? Em vui mừng chị. Vui mừng. Dạ. Hồi mà kéo màn lên mà em thấy được em chủ động tấn công, em tỏ tình ta luôn được không? Dạ không ạ. Sao vậy?
Bạn là bạn con trai, bạn phải tấn công cho em. Con trai mà người ta chưa có kinh nghiệm, người ta non nớt, mình có kinh nghiệm hơn. Nói nghe nè, bây giờ á bạn bên đây á là chưa biết cảm giác hung thế nào. Em diễn tả cái nụ hôn đầu đời cho bạn này khoái, các bạn đồng ý liền à. Sao cảm giác cái nụ hôn đầu đời sao? Nó bình thường à. Hả? Vậy bạn kia đâu có thích đâu. Nó có gì phiêu liên không? Để bạn thử đã, bạn mới thêm biết được. Cho thử không? Cho hôn má được. Hôn má, hôn má kỳ quá, hôn má ai hôn được. Không, trả giá được mà. Còn không nhào vô chụp hung đại, anh về anh nói bên kia vậy đó. Hôn đại nha, khi nào hôn đại nha. Đâu phải con dáng đâu mà sợ. Ừ. Méo tay nha. Cho hung rồi. Được anh, cái này được anh. Mở ra thấy cười cái nhào vô hút liền nha. Hồi nãy nắm tay chị thôi mà tay rung mà lạnh ngắt luôn. Mà bây giờ em để hung cái chắc cái xỉu tại đây luôn. Thôi Không có đâu chị em ơi. nhân viên mà em hô hấp luôn. À đúng rồi, đây nhân viên hô hấp luôn. Trời ơi. Ủa bữa nay em tới đây có ai đi theo ủng hộ không? Dạ có chú gì với bạn của em ạ. Đó. Chào chú, chào dì. Dạ, xin chào chương trình, chào anh Quỳnh Linh, chào chị Cát Tường. Thấy bạn này sao? Còn bây giờ nhìn thì thấy được rồi. Có cái ca hô hấp tại đây chú thấy ổn không? Thì cũng có thể à. Được ha chú ha? Dạ. Hình mẫu lý tưởng của bạn trai là như thế nào? Dạ về cái ngoại hình thì em không có quan trọng cho lắm. Em chỉ quan trọng về cái tính cách thôi ạ. Em có thích không thích điểm nào ở người đàn ông không? Không thích ra trường, không thích bụng bự. Mắt mũi miệng rồi cần cái gì không? Không, mắt đừng có nhỏ quá gì. Mắt nhỏ màu đen Hàn Quốc đẹp có gì đâu. Nhưng mà nhìn dê lắm anh ơi. Ủa bộ ai mắt nhỏ dê hả? Dạ vâng. Bạn coi đụng chạm nhiều nha. Bây giờ em không thích điều gì ở người phụ nữ? Dạ không thích là tính bốc đồng, cố chấp, ngang bướng. Với lại không thích con gái nhậu. Có nhậu không? Em không biết. Không biết. Không biết nhậu được, tốt rồi. Dạ vâng. Em có phải là mẫu đàn ông sợ vợ không? Dạ không ạ. Chỉ là mẫu đàn ông sợ dáng thôi. Bảo đảm những người sợ dáng là những người sợ vợ. Không có đâu anh. Dáng còn sợ, không lẽ vợ không sợ? Vợ bự hơn con dáng. Cái con vợ nó còn ghê hơn con dáng nữa. Đúng rồi. Có đưa ra cái mẫu người đàn ông lý tưởng mình là người như thế nào không? Ngoại hình ưa nhìn chị, cao 1m67 trở lên ạ. Không gầy và không mập. Không gầy hoặc hả? là người chị nó gầy. Bởi vì bạn quá mập. Rồi kéo mang lên. Nôn cặp này quá. 3, 2, 1. Nhào vô. chào Dạ. em. Anh có giỏ quà anh tặng. Dạ em cảm ơn. Nãy giờ em có nghe anh nói rồi thì em cảm nhận anh thế nào? Dạ em thấy cũng bình thường anh. Vậy anh cảm nhận em thế nào? Anh thấy em rất là được. Được thôi à? Đúng rồi, xinh. Giờ lên trên đây em chẳng biết hỏi gì nữa đấy. Em chỉ muốn hung thôi. Nói chuyện về tình yêu đi. Em có dự định kết hôn gì chưa? Cuối năm hoặc sang năm anh. Sau này giả sử như mà mình có kết hôn nữa thì em muốn sống ở quê anh hay là sống ở trên thành phố hay là ở đâu? Nếu mà ở quê anh xin được việc cho em thì em về đó. Con cái sao? Thì để 2 thôi anh. Nổi không? Anh thì dạ dư xăng anh ơi. Xăng thì còn nguyên thùng mà. Cười cũng có duyên ghê nha. Em cảm nhận về anh ấy thế nào? Thì cũng dễ thương, nhìn cũng cứ hơi gầy một xíu thôi. Nhìn thẳng vô mắt bạn ấy, 4 mắt nhìn nhau như trâu trợn trắng. Bạn nam hôm nay có đi với ai không? Dạ có ạ, em đi với cô đồng nghiệp và các bạn ạ. Cô thấy cháu gái tương lai mình được không ạ? Xin chào cô Cát Tường với lại chú Huyền Linh. Dạ. Tôi là đồng nghiệp của em Lộc, làm chung một bộ phận nhỏ của một cơ quan lớn ở tại Đồng Nai. Thì theo chương trình hồi nãy giờ tôi theo dõi thì tôi thấy cặp này thì cũng được á. Hiện tại giờ thì em Lộc thiếu người chăm sóc cho nên cũng hơi gầy. Thì bây giờ á là có thể là em về là em chăm sóc tốt thì em Lộc nó đỡ gầy hơn bây giờ. Được hả cô ha? Được. Hết giờ. Sau 3 tiếng đếm thì sẽ có kết quả ha. Suy nghĩ thật kỹ và quyết định. 1 2 3. Hình như tặng cặp nhẫn cưới cho mình.
Em có thể đọc dùm anh cái dòng chữ này được không? 2525 1325. Tức là yêu anh, suốt đời yêu anh. Ủa sao dịch số qua chữ lại? Dạ vâng. Chơi chữ đó anh. Yêu anh Suốt đời. Suốt đời yêu anh. đâu yêu anh thì cái gì 2 năm là Dạ yêu anh 2525 1325. 2 năm là yêu anh. Dạ 13 là suốt đời. suốt đời 2 năm là yêu anh. yêu anh. ở đâu ra cái quy tắc dịch vậy vậy? Mà trên mạng. Khi mà em dịch lại em phải dịch như vậy nó mới đúng. Yêu em, suốt đời yêu em. Như vậy mới đúng. Dạ. Thôi hai bạn đứng ở đây, đó tặng hai cái đi. Bây giờ á, cái món quà là nó vừa là hai mà lại vừa là một. Một tức là nó thể hiện là yêu em suốt đời yêu em, tấm lòng của anh dành cho em. Anh sẽ xin giữ lại một hộp quà, đó là yêu em để coi như anh tự nhắc nhở với anh là suốt cuộc đời này anh chỉ có yêu em và yêu em mà thôi, không yêu ai khác. Còn cái phần quà này thì anh sẽ gửi cho em và coi như là thể hiện cái tình cảm của anh, đó là suốt đời chỉ yêu em mà thôi. Dạ vâng, em cảm ơn. 2 năm 1 3 2 năm. Yêu em suốt đời yêu em. Hôm nay đến với chương trình này là cũng là một cái duyên mấy tỷ người trên trái đất này mà được gặp nhau thì anh hy vọng là anh với em có thể viết nên một cái câu chuyện lịch sử. Con tên đầy đủ là Trịnh Thị Hảo, con đến từ Bình Phước City. Năm nay con 26 tuổi, hiện tại con là điều dưỡng viên đang công tác tại Bệnh viện Đa khoa Vạn Phúc 2 tại Bình Dương. Mời em trai. Em xin tự giới thiệu, em tên là Nguyễn Thanh Pha, hiện tại là 28 tuổi và em đến từ Long An, hiện tại là giáo viên lịch sử. Giáo viên lịch sử, dạy ở đâu Pha? Dạ em đang dạy ở Cần Đước à. Là quốc lộ 50 đi xuống đó ha. Dạ đúng rồi. Ủa em tên gì vậy chị? Pha. Dạ em tên Pha chị Hồng Vân. Pha đó hả? Dạ. Xăng pha nhớt. Ủa Pha của từ pha sáng đó, chị. từ pha nó sáng lên á. em mạnh ở điểm nào, yếu ở điểm nào? Dạ, ưu điểm của con ở đây là sạch, với lại là con có cái tính là hay vui lắm, nên hay có cái tật là hay cà khịa với mọi người. Mấy em gái ở nhà á, cứ lợi dụng nó sơ hở là ví dụ nó đang ngồi bấm điện thoại là lấy cái tay giã cái dây đùi non nó, xong nó đau quá nó dí nó quánh mà vẫn tiếp tục làm. Dạ. Còn điểm yếu thì sao? Dạ, điểm yếu của con á là chắc là cũng khó tính á, cũng không dễ tính lắm. Dạ, cũng hay đi soi mói, hay đi không phải là mình nhiều chuyện mà soi mói chỗ này, ôi chỗ này dơ quá, hoặc là chỗ này bẩn quá, nó gọn gàng ngăn nắp lên. Chăn mền mùng mền con thì 1-2 ngày giặt lần, đầu tóc thì ngày nào cũng phải gội. Rít quá là ngủ không được. Đi làm về á, mà được ra trực á, là không có dành thời gian đi chơi đâu, dành 2/3 thời gian để ngủ đã. Mà ai mà quấy rối giấc ngủ là quạo đó. Liền sực lên, nóng tính quá mà, nóng tới đỉnh luôn. Trời ơi, mỗi lần mà tới đỉnh đó thì em làm gì? Ví dụ như đang nói chuyện với em mà cãi lại chị một cái là vớ được cái ly, xèn một cái, cái ly nó rớt cái bụp, rồi con em né được không sao. Tức là nóng đến cái mức có thể đập đồ đúng không? Dạ. Rồi chàng gái xinh đẹp. Nóng quá không có tốt đâu ha. Họ nhịn riết á, rồi họ bị nóng ở, gọi là đi về nhà là dễ bị nóng lắm. Tức là giận cá chấm thớt đó đúng Rồi không? không phải nóng trong kềm người. hoài là phải có chỗ xả, thì thường là lúc đó đi về nhà. Cho nên là cái người chồng là phải hiểu thông cảm và phải chịu đựng. Rồi. Vậy là bao nhiêu bệnh viện cô Trúc về nhà hết. Sao Pha thấy ổn không? Sao em thấy đổ mồ hôi quá. Bên kia là cái tật xấu vậy, còn em? Khuyết điểm của em á là cái chiều cao nó khiêm tốn. Em thì hay ở nhà lắm, hay ở phòng, ít đi ra ngoài, ít giao tiếp với mọi người lắm. Điểm mạnh của em thì chịu khó làm ăn, biết thông cảm, chia sẻ với mọi người, có năng khiếu chơi thể thao, bóng đá chơi được, cầu lông chơi được, rồi đá cầu chơi được, điền kinh chơi được, nhảy cao chơi được. Rồi, tốt rồi. Vậy là khỏe rồi, đâu quan trọng mình cao đâu, quan trọng mình khỏe thôi. Em có mấy mối tình rồi? Dạ em có một mối tình từ tháng 9 năm 2012 cho đến nay là tháng 12 2019, cũng lâu rồi anh. Nhớ từ ngày tới tháng luôn. Dạ. Mối tình đó em quen được khoảng 4 tháng. Trời ơi, quen mới 4 tháng thì sao chia tay? Bạn đó thì ở xa lắm, ở tới Kiên Giang lận, còn em ở Long An. Rồi khi ra trường rồi mỗi người cái công việc nó lo tập trung vào công việc không. Trong cái thời gian đó thì em làm rất là nhiều cái công việc. Đi bán vé số cũng có nè, theo mấy cái xe tải á, để bưng hoa lên trên những xe á. Năm 2015 em cũng có đi lắp truyền hình số mặt đất luôn, rồi cũng có lắp wifi. Thì em cũng về nhà phụ ba mẹ làm nông,
Nói chung trải nghiệm cũng nhiều Dạ. trong cuộc sống các ngành nghề ha. Dạ. Vậy là em có sâu đậm gì với bạn đó chưa? Cũng có nắm tay chị. Dừng lại ở đó luôn. Dạ. Vậy là còn Jin hả? Còn Jin hả? Ta hỏi rằng bên đây người ta tò mò nè. Dạ em nghĩ là còn zin, nhưng mà em nghĩ là còn xài được luôn. Chứ không phải còn zin mà còn trong thùng rồi khi mở ra nó không xài được. Vậy là không có bị sét đúng không? Dạ. Em nghe không? Em coi như em phải đập thùng nữa đó. Em có lo sợ chuyện đó không? Không ạ. Tại vì chứ cũng chưa ai đập thùng em hết, cũng chưa ai đập thùng em hết. Ủa em cũng vậy hả? Trời ơi. Rồi đập qua đập lại rồi. Hết rồi. Chuyện tình duyên của em sao? Con thì trải qua 2 mối tình rồi. Mối tình gần đây nhất thì vào một ngày con ra trực thì anh ấy gọi điện là hỏi cưới. Lúc đó con đang xe ke, con mới bé kêu là hẹn bữa khác nói chuyện đi. Cái tuần sau không thấy anh nói gì hết, con mới nhắn tin lại hỏi. Xong anh kêu thôi mình chia tay đi, không hợp, nó lãng xẹt quá. Mối tình gì mà lãng nhất? Xong rồi con mới hỏi là lý do tại sao mà để cho em với anh chia tay mà hỏi trong khi mình hỏi cưới nhau rồi. Cái anh kêu là mình không có thời gian dành cho nhau. Nghe xong hơi buồn. Chào em. Dạ em chào chị. Em không thích cái điều gì ở bạn gái? Em không thích ở người bạn nữ là nhuộm tóc lòe loẹt á chị. Yên tâm đi, không có nhuộm. Có sơn móng tay không chị? Không luôn. Ủa sơn tay ta đẹp điều mà. dưỡng mà. Dạ. Tại em thấy có người ta sơn móng tay 10 ngón, người ta sơn đủ 10 màu luôn á. Em thấy em sợ. Không, nếu mà em có sơn thì em sơn 1-2 ngón thôi. Cũng được không anh? Có thể chấp nhận được. Thích, còn cái điều em thích là cái gì? Thích là người phụ nữ là biết quan tâm. Bạn nữ bên kia biết nấu ăn không? Trời ơi, em nấu ăn thì em đánh giá em nấu ăn ngon á. Mà ai chê thì em ăn hết à. Bạn nữ bên kia có ghen không? Có chứ. Khi mà ghen lên tới đỉnh điểm thì phan em cái ly làm đó. gì? Phan cái ly đó. Phan cái ly luôn hả? Em né không được là em dính luôn. Không sao đâu, anh có vỏ mà. Tránh được hết. Nói cho tránh được nha. Anh bên đó có ghen không? Có hay ghen không? Có chứ em. Ví dụ anh ghen thì anh sẽ làm như thế nào? Ghen thì anh không bao giờ dùng bạo lực. Anh sẽ hỏi. Ủa sao lúc nãy anh mới kêu anh học võ mà anh dùng võ khi ghen mà? Nhưng mà em thấy học võ không phải là để đánh ghen hay là mình xử lý những cái trường hợp nào mà mình không giải quyết được bằng cái ngôn ngữ. Học võ là né cái ly. Để né cái đó. Mẫu hình lý tưởng như thế nào em trai? Chỉ cần mà nhìn hợp nhãn của mình là được. Em có hình mẫu gì nè? Hình mẫu của con là không hô, không hôi, không hói. Hỏi sơ sơ như chú Quyền Linh thì cũng được á. Hỏi sơ sơ như chú Quyền Linh là chấp nhận được. Em đầy đủ những cái đó là không có có hết hả? Không có những cái nói đó cho nó rõ. Rồi nói em đầy đủ kia ta giật mình. Không có những cái không hô cái đặc điểm đó. Đó không có được. Trán cao thôi à. Cũng có khả năng. Con trai á là đừng có cắt tóc hai bên xong mà nhuộm cái bờm ở giữa. Không có. Xong rồi cái móng tay móng chân thì không được cọ, lúc nào cũng đen thui vậy. Không có luôn. Khi đi chơi thì mang cái dép lê bẹp đi giày luôn. Rồi. Bây giờ sạch luôn. Đó. Ok rồi. Còn cái vụ hôi hôi chút tự em kiểm tra nha. Nay đi với ai? Dạ hôm nay con đi với đại gia đình nhà con. Vâng, xin chào chị Hùng Vân, xin chào anh Quyền Linh, xin chào quý vị khán giả đã có mặt trong trường quay ngày hôm nay. Tôi tên Hương, là chị của em Hảo. Thấy bạn trai á, thì về cái hình thức bên ngoài á, thì là cũng được ấy. Hợp hay không thì phải cần cái thời gian của hai bạn để rồi tìm hiểu. Cảm ơn chị. Cảm ơn chị. Pha đi với ai Pha? Dạ em đi với những đồng nghiệp trong trường của em. Xin kính chào tất cả quý khán giả. Tôi được ủy quyền của ba mẹ của em Pha. Tôi thấy cô dễ thương. Hai em cũng có cái nét tương đồng với nhau. Rồi, cảm ơn cô. Bây giờ Vân thấy là nên mở rào đi. Ok. Rồi, mở rào. Bắt đầu đi Pha. Anh chào em. Dạ, có món quà tặng cho em. Dạ, hôm nay em đến đây thì em cũng có một món quà nhỏ để tặng anh. Đó là em mang một cái áo mưa tới tặng cho anh. Đây là mới quen tặng áo mưa. Nhất định anh sẽ sử dụng nó và anh sẽ trân trọng nó. Dạ. Lần đầu tiên khi thấy anh như thế nào? Thấy anh thì cũng chân thật, cũng chất phác chứ cũng thật thà, khá là gọn gàng. Em có thích
đi chơi đi du lịch đây đó không? Trời ơi, cái đó là em thích nhất luôn á. Vì là em thích chụp ảnh lắm. Thôi về Long An, về Long An liền. Dạ. Em có thích về Long An của anh không? Trời ơi, về cho đó là càng tốt. Ví dụ về đến đi mò cua bắt ốc nè, đi nấu những cái món dã ngoại á, nó vui lắm. À, Dạ. em biết nấu món ăn nào về miền Tây không? Dạ thì em không rành lắm. Em thích ăn canh chua cá lóc không? Dạ anh được. Anh nấu em ăn. Ồ. Đến hôm nay em cũng có một bài hát em tặng cho bạn nữ. Ánh mắt yêu thương ta trao phút giây ban đầu, cảm giác yêu nhau cho ta luôn nghĩ đến nhau. Nhưng lúc cô đơn anh luôn giữ em trong lòng, dành tròn con tim nguyện trao đến em. Khi em bước đến bao nhiêu muộn phiền trong anh biến tan, em như ánh sáng soi cho đường tình anh không sai lối. Anh xin mãi mãi yêu em trọn đời yêu không oán thang, chỉ cần em vui đối với anh vậy thôi. Đôi khi những lúc em run quá cho em ôm một bạn nữ đừng. Đó, thấy chưa? Hôn dễ sợ, ôm đi để kiểm tra mùi luôn. Ôm đi em, ôm đi. Có thể ôm em được không? Ôm. Rồi đó. Đó, rồi kiểm tra luôn nha. Đứng yên nguyên, đứng yên nguyên. Rồi bạn nữ kìa, bạn nữ cảm nhận sao nè? Trời ơi, ấm quá cô ạ. Có mùi không? Dạ chưa phát hiện ra mùi ạ. Chưa phát hiện đúng không? Dựa vô nè, dựa vô để cảm nhận nè. Hôm nay đến với chương trình này là cũng là một cái duyên mấy tỷ người trên trái đất này mà được gặp nhau thì anh hy vọng là anh với em có thể viết nên một cái câu chuyện lịch sử. Lần đầu tiên khi gặp em thì anh thấy em là một người rất dễ thương, rồi nói chuyện ngọt ngào. Dạ cảm ơn anh. Em có thích khi trời mưa mà mình nắm tay đi dưới vỉa hè không? Cũng thích đó nhưng mà lúc đó lạnh lắm. Em sẽ không bao giờ lạnh, anh sẽ ở bên cạnh của em. Dạ. Thấy ông chú rể ông nôn dữ lắm rồi đó. Giờ hai đứa ôm chặt cái nữa coi được không, rồi cái là mình quyết định bấm đó, nút luôn. thấy chưa, đó ông nôn dữ lắm rồi. Đứng Bây lên. giờ ông bây giờ là ông luôn. chỉ muốn Ôm chặt luôn. đó, đó. Rồi Đó. ôm chặt luôn. Em gái đồng ý bấm nút không? Ba mẹ có dặn là con đến con phải mang cho mẹ một chàng trai về ăn Tết, chứ không Tết này đi luôn đi con. Anh cứ bấm nút đây, tối nay mình về mình đi xem phim cũng được ha. Rồi đó. Hai đứa ôm cái nữa đi, anh với Hồng Vân bấm nút. Nào ôm chặt lên. Hung luôn. 3, 2, 1 bấm nút. Quá trời dữ luôn rồi. Trời đất ơi. Ôm nữa rồi, thái hai người được ôm quá. Rồi đứng yên nguyên nha. Chúc hai bên hạnh phúc, hôn nhau, hôn. Bây giờ là ông muốn vui thùng, bà muốn đập thùng dữ lắm rồi. Em trai thấy ôm được không? Rất là ấm. Ấm không? Ôm nữa. Mọi người đây có muốn em hôn môi không? Hôn môi không? Làm luôn. Ôm gọn cưng nội ơi. Cứ ôm thế. Tôi sẽ tặng quà trong cái ôm luôn. Nhuộm tóc mà nhuộm những cái màu sáng quá chị. Này cũng giống Hứa Vĩ Văn à ha. Mình bỏ bớt ăn nhậu đi em, nó tốt cho sức khỏe của mình nữa không? Sau này vợ con nữa. Rồi bây giờ nào thì em tiến tới hôn nhân được? Thì hiện tại ba ở nhà khó dữ lắm rồi chị. Em xin tự giới thiệu, em tên là Nguyễn Thị Bích Hà, năm nay em 29 tuổi. Quê em ở Quảng Nam và hiện tại em đang là nhân viên văn phòng chuyên về mảng nhân sự cũng như là bán hàng tại thành phố Hồ Chí Minh ạ. Tại đâu? Tại thành phố Hồ Chí Minh, tại quận Bình Tân. Rồi mời bạn trai. Em xin kính chào anh Quyền Linh, chị Cát Tường, bạn gái bên kia và toàn thể các quý vị khán giả. Em là Trương Văn Hội, năm nay 29 tuổi, sinh ra và lớn lên tại Quảng Ngãi. Hiện đang sinh sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh. Nghề nghiệp của em là kỹ sư xây dựng cho công ty cổ phần phát triển dự án đầu tư IDC. Em làm việc ở đâu? Ở quận Phú Nhuận chị. Rồi ưu điểm của hai bạn là gì? Dạ ưu điểm của em là nấu ăn ngon, không hút thuốc, gọn gàng sạch sẽ chị. Khuyết điểm của em là hay quên, hơi khó tánh chút và ngủ thì ngáy. Ngáy dữ không? Lớn không? Dữ, lớn lắm. Lúc nào cũng ngái hay sao? Không, mỗi lần đi nhậu á về nó hơi
mệt trên người nên ngáy nhiều thôi. Chị chỉ có nhậu là nhìn ngáy thôi đúng không anh? Cái đúng rồi Rồi còn em gái, ưu điểm khuyết điểm của em là gì? Dạ còn khuyết điểm nữa là gì? Nói đi, trời ơi sao mà chậm là em nhậu hơi nhiều chị. Ăn nhậu nhiều, bởi vậy ra ngái nhiều. Bây giờ muốn triệt cái ngái thì phải triệt bớt cái ăn nhậu. Dạ đúng rồi chị. Có bụng bự không? Bụng hơi bự chị ơi. Nhậu quá mà bụng bia là đúng rồi. Tôi không nhậu, bụng tôi cũng muốn bự rồi nè. Rồi hết chưa? Hết khuyết điểm chưa? Dạ hết chị. Rồi tới bạn gái. Dạ ưu điểm của em á, thì mọi người hay nhận xét em á là người hòa đồng, vui vẻ và rất là nhanh nhẹn. Còn nhược điểm của em á là rất là khó tính. Và do cái nhanh nhẹn nên những cái công việc mà tỉ mỉ á, em không làm được. Dạ. Rồi, đó là ưu điểm khuyết điểm đó. Dạ. Tình trường thì sao? Tình trường thì trước giờ em chỉ có một mối tình duy nhất thôi. Mối tình kéo dài hơn 3 năm. Dạ. Và kết thúc bây giờ chắc tính là cũng 4 năm hơn rồi đó. Lý do sao mình chia tay em? Cái công việc hai người nó cứ bận rộn. Thứ hai đó là do anh đó không có quan tâm. Tức là khi mà em với anh đó với cách nhau chỉ có 100 mét đường chim bay thôi. Nhưng mà thời gian gặp nhau là tính 3 năm trời, là tính bằng trên đầu ngón tay thôi đó. Gì kỳ vậy? Dạ. Cái đó em cũng không biết, nhưng mà sau này phát hiện ra là do anh đó không có trục thủy. Đúng rồi, phải có lý do chứ dễ gì mà tự nhiên cách nhau có 100 mét, người ta 100 như vậy là không cái yêu số. nhau thật sự rồi. Không Bởi yêu vì cách nhau. nhau có 100 mét đường chim bay mà 3 năm gặp nhau chỉ đếm đầu ngón tay, chắc chắn là không yêu thương nhau rồi. Ủa vậy cái đó có tính mối tình không anh Linh? Không, cái đó anh nghĩ không phải là mối tình đâu. Đâu Anh phải nghĩ tình rằng yêu đâu. chắc anh ấy kiếm thêm á. Anh trai. Cái đó tội nghiệp lắm đó nha, thấy thương lắm đó nha. Dạ em thì có 2 mối tình chị ơi. Mối tình gần đây nhất là cách này 4 năm thời sinh viên á chị. Chia tay là do em cũng có tính hay quên. Hôm đó là quên sinh nhật của bạn gái. Quên có một lần hả? Dạ quên nhiều lần. Trời ơi. Nhưng mà gặp lại là cái đó là bậy rồi. Em có Quên thương lần còn người ta thể tha không? thứ được, quên nhiều lần là bậy rồi. Đúng rồi. Hay là kiếm thêm nữa. Có thương người ta thiệt không em? Dạ có chị. Thương mà sao sinh nhật người ta mà quên hết lần này đến lần khác? Không, lúc đó em lên lobo của việc làm đồ án á chị. Trời ơi, mình phải lưu vô bộ nhớ chứ, lưu vô điện thoại nhắc nhở. Cái này là ham làm nữa rồi. Lúc đó em xài điện thoại của bắp chị ơi. Đừng có đổ thừa cho cùi bắp với cùi gì hết á. Mình yêu thương nhau, mình phải chăm sóc lẫn nhau, quan tâm lẫn nhau. Đừng có 100 mét mà mấy năm trời gặp nhau chưa tới đầu ngón tay thì bạn hình như quen nhau mấy năm, chắc lo sinh nhật chắc được một lần quá. Chắc không được lần nào. 2 năm anh. 2 năm lo sinh nhật được mấy lần? Lo được lần thứ 2. Vậy là quên có một lần à? Không, mà nhiều cái quên, nó dù hẹn quên. Hẹn quên nữa, trời ơi không được rồi. Rồi thôi cái này xong. chắc chắn ngồi này kiếm thêm nữa rồi. Bây giờ Bắt buộc là giờ phải quan tâm nha. Dạ. rồi, bây giờ mẫu người lý tưởng của Hà sao nè? Dạ về bề ngoài á, thì cao 1m65. Còn em là người rất là mê trai đẹp, nhưng càng đẹp trai càng tốt. Có cái mẫu người lý tưởng không? Đẹp cỡ nào? Cỡ anh Hứa Vĩ Văn á. Hứa. Dạ, tại vì em Hứa Vĩ mê trai Văn. đẹp. Còn Còn đây về chắc chưa hứa được đâu. tính tình á thì em đặc biệt ghét người gia trưởng, gọn gàng sạch sẽ là được. Bên đó gọn gàng sạch sẽ đó. Dạ. Nhưng mà ở miền Trung là không có gia trưởng thôi em ơi. Dạ cũng có ít đó anh. Điều Dạ anh gì? có gia trưởng không ạ? Không em. Ảnh hẹn anh còn quên mà gia trưởng gì nổi như gia trưởng. Đây á, đàn trai là dễ thương nhẹ nhàng, không đến mức gia trưởng đâu, em đừng lo. Chỉ có điều hơi nhậu với hay quên thôi. Ví dụ như mà được thì anh có thể gì bỏ nhậu bớt được không anh? Bỏ nhậu em, do Không phải giảm nhậu chứ không phải là bỏ nhậu. Rồi giảm nhậu thì có thể. Tại vì đặc thù công việc là hơi cũng nhậu hơi bị nhiều. Rồi vậy Hội thích mẫu người bạn gái như thế nào? Cái ngoại hình thì dễ nhìn, ăn nói thì biết kính trên nhiều dưới, có cá tính một chút là được rồi. Bây giờ em nghe nói chuyện em thấy cô gái bên kia có cá tính không? Không, nhẹ nhàng. Thấy vậy chứ nhiều khi không phải vậy đâu à nha. Có điều gì em không thích ở người bạn gái? Nhuộm tóc chị. Nhuộm tóc mà nhuộm những cái màu sáng quá chị. Này cũng giống Hứa Vĩ Văn à ha. Mình bỏ bớt ăn nhậu đi em, nó tốt cho sức khỏe của mình nữa không? Sau này vợ con nữa. Rồi bây giờ chừng nào thì em tiến tới hôn nhân được? Thì hiện tại ba ở nhà hối dữ lắm rồi chị. Ba nói sao? Ba nói là năm nay mày không có vợ á, là đám cưới mày mấy năm sau mày tự lo. Cho nên là phấn đấu lấy vợ trong năm nay đúng không? Năm nay lấy luôn có kịp không? Có nhanh quá không em? Dạ được chị. Được, bên đây được nha, sẵn sàng. Nhưng mình lập nghiệp trong này hay là có muốn về quê? Tương lai gần nữa thì em ở trong này, còn về già thì chắc em về quê. Chưa biết ha, dạ chưa biết, tính sao đi ha. Rồi, được rồi đó. Coi được thì trong năm nay lấy luôn đi, đặng có ba lo, hiểu không?
Em tưởng tượng cô gái bên kia thế nào? Em chắc bên đó dễ thương. Chương trình đã lo rồi là ai cũng dễ thương hết trơn á. Chắc hiền. Đúng rồi, nhưng em cần cá tính đúng không? Không mà hiền cũng được anh. Hiền cũng được ha. Mà ở nhà hiền hơn, ngoài thì dữ. Ồ, chào em gái. Nếu cần giữ em có thể giữ được không? Dạ em hung lắm anh. Được. Anh này á là dễ tính, dễ thương nhưng phải cần có người hung hơn ảnh. Dạ cái đó chắc em làm được. Rồi, ok. Dạ. Hôm nay mình đi với ai? Dạ hôm nay em đi với lại Thím với lại vợ chồng của anh Hai. Chào anh Quyền Linh, chào chị Cát Tường. Dạ. Chào bạn Nam. Dạ chào Thím. Riêng á, Tê á, là ở cùng với cháu này được gần 6 năm. Cá tính của bé Hạ là rất là nóng tính và cũng hơi dữ, cá tính dữ lắm. Riêng Thím thì thấy bạn Nam này khoảng 60%. Rồi, cảm ơn Thím. Vậy là còn 40% nữa để coi bạn kia giải quyết thế nào. Hội đi với ai? Dạ em đi với mấy anh em đồng nghiệp. Dạ, chào chương trình và chào anh Quyền Linh, chào chị Cát Tường. Hội là người trầm tính. Em thấy bạn gái rất dễ thương. Có nói chung là nét người phụ nữ của gia đình Việt Nam. Mong muốn là cho hai bạn có cơ hội tìm hiểu nhau. Cảm ơn. Dạ cảm ơn anh. Cảm ơn em. Bây giờ chúng ta bắt đầu mở rào cho hai bên gặp mặt. Chào em. Chào anh. Thấy em như thế nào ạ? Thấy chưa, quên cái vụ quên. Đến chương trình anh cũng có món quà tặng em. Dạ em cảm ơn. Cái này là tượng trưng cho tình yêu, một tình yêu gọi là tràn đầy sức sống như cái loài hoa này. Dạ em cảm ơn anh nhiều. Dạ. Anh thấy em như thế nào anh? Có hợp với cái sở thích của anh không ạ? Hiện tại thì chắc anh chưa biết để anh tìm hiểu. Chắc có khả năng là tìm hiểu dài dài đó. Anh muốn hỏi em là em nghĩ gì về gia đình? Em rất là thương yêu gia đình. Em thuộc tiếp người con người của gia đình. Nếu mà được á, thì em muốn sống với gia đình hơn là sống riêng. Sở thích của em là gì? Ca hát và thích cài phim. Giờ em có thể hát cho anh nghe cái bài gì đó. Em sẽ hát bài Em Về Tinh Khôi. Bờ vai ơi đừng quá nghiêng nghiêng, đánh rơi buổi chiều thơm ngát. Xin âu lo không về qua đây, xin thương yêu dần thành mê say. Xin cho ta một khắc reo ca vui cùng anh. Về tương lai ví dụ như con cái hay này kia đó, em có cái gì quan điểm về chia sẻ luôn? Về con cái thì em nghĩ là 2 đứa là được rồi. Không, anh nghĩ là thêm đứa nữa đi. Năn nỉ, anh nghĩ. Dạ cái đó tính sau đi anh. Em là một người trí nhớ rất là tốt. Nếu như mà anh trí nhớ quen thì em có thể nhắc nhở anh. Em sẽ bù trừ anh cái việc đó. Được, cảm ơn em. Nói gì bạn gái đi. Lên nó hồi hộp lắm, anh không biết nói gì chứ. Hả? Bạn gái nói chung là khá là xinh đẹp. Và cái tính tình thì cũng phù hợp với em. Em hy vọng là sẽ nghe cái giọng hát của bạn gái trong tương lai và mãi mãi. Bây giờ bạn trai nhát quá, bạn trai đứng lên. Trời ơi là gì mà né, tôi kêu đứng lên thôi mà né. Nhờ nắm tay bạn gái nè. Nói cái gì đó, nói một câu cho nó đàng hoàng. Điện chắc truyền qua lỡ chị. Dạ em cũng có một anh cũng có một câu ngắn gọn như này thôi. Trong cuộc sống thì em có nhiều sự lựa chọn. Nhưng mà hãy chọn anh, vì anh sẽ mang cho em những gì tốt đẹp nhất trong cuộc sống. Nếu có chút cảm xúc và nghĩ rằng đối phương có thể phù hợp với mình để mình tìm hiểu và tiến tới hôn nhân thì chúng ta bấm nút. Suy nghĩ thật kỹ nhé và đưa ra quyết định của mình sau 3 tiếng đếm và phải chịu trách nhiệm với cái nút bấm của mình. 1 2 3. Hết thời gian. Nắm tay nhau đi hai bạn. Làm như không chờ hồi sợ quên bấm á. Ra vô bấm cho chắc ăn đúng không? Đúng rồi.
Rồi nắm tay nhau rồi thì mình hôn nhau thôi. Hôn tay cũng được. Dạ. Con xin phép thím Huy Anh là cho em hôn. Được em hôn hả? Được hôn em chứ được em hôn đâu. Hôn má đàng hoàng, tay là nắm nhau thật chặt. Cảm nhận gì không? Cười không vậy? Thơm chị ơi. Thơm lắm hả? Dạ. Về nhớ tổ chức sinh nhật thôi. Em chỉ thuộc thế rồi. Thế rồi hả? Cái điểm người ta hay quên rồi. Có cái nào mà làm trong cái khâu kỹ thuật mà đổ gạo ra phở, rồi hỏi đổ phở với gạo vô rồi nó tùm lum tùm la hết không? Không có đúng không? Cái đấy của công ty em không. Đúng rồi, không có nhầm gì được nha. Nhầm cái nhầm thôi, vậy suy nghĩ cho bình tĩnh đi. Dạ. Qua hỏi bên nhà gái coi ưu điểm khuyết điểm là cái gì. Để qua bên đây trước rồi tôi vòng lại chứ. Đừng có nói ưu điểm là khuyết điểm là ngoan ngoãn và vâng lời nữa nha. Rồi bạn gái chia sẻ về ưu điểm khuyết điểm của mình nè. Dạ. Đối với em thì ưu điểm ấy thì chắc là có trách nhiệm với cuộc sống, khá là độc lập, tự tin. Còn khuyết điểm thì có thể là nhiều lúc cái cảm giác như là mình nguyên tắc quá với chính cuộc sống của mình. Đó, ưu điểm khuyết điểm ta rõ ràng rành mạch nha. Dạ. Thôi, đường tình duyên mình sao nè Lịch? Em đường tình duyên trải qua một mối tình. Một mối lâu không? Dạ. Kéo dài 1 năm rưỡi. 1 năm rưỡi. Dạ. Rồi sao chia tay Lịch? Rồi hai người tìm hiểu nhau, không hợp nhau, rồi cái tuổi tác nó không hợp nên Tuổi tác không hợp là sao? Em tuổi gì? Em tuổi Thân, còn người kia là tuổi Hổ. Thân Hổ lòng hợp đúng không? Dạ. Và xin kính chào quý vị khán giả trong trường quay. Chào chú Mai Quyền Linh, chào chị Ngọc Lan. Em tự giới thiệu, em tên là Đỗ Văn Lịch, quê quán em Bắc Giang. Hiện tại đang sinh sống và làm việc cùng gia đình tại Bình Dương. Em làm gì? Em làm công ty thực phẩm ở Bình Dương ạ. Làm gì? Làm công ty Asicook Bình Dương. Không, tức là cái công việc của em là làm gì? Là công việc của em hiện tại là làm trong nhà máy ngâm gạo, xay phở. Tức ngâm cái khâu mà ngâm gạo, ngâm xay gạo, phở ha. xay Về kỹ thuật ngâm xay gạo, xay phở dạ. này ha. Dạ. Rồi. Dạ. Văn Lịch. Mời nhà gái. Lời đầu tiên thì em xin gửi chào tới anh Quyền Linh và chị Ngọc Lan. Em xin tự giới thiệu, em tên là Nguyễn Bảo Đan. Năm nay em 29 tuổi, chuẩn bị bước sang tuổi 30. Rất vui vì hôm nay là đến tham dự chương trình. Tên dễ thương ha, tên Bảo Đan hả? Dạ. Mình ở đâu em hả? Em thì hiện đang sinh sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh. Ở quận mấy? Nhà em thì ở quận Thủ Đức, còn hiện tại thì em đang làm việc ở quận 4. Mình làm Nhà gì ở quận Thủ Đức hả? Dạ. Rồi Văn Lịch ở Bình Dương hả? Dạ. Vậy Bình Dương xuống Thủ Đức gần đúng không Lịch? Cũng gần. Nói là giáp ranh với nhau mà. Dạ. Không có gì cản trở cả. Rồi ưu điểm khuyết điểm của Lịch là gì? Ưu điểm của em là không hút thuốc, không rượu chè, không cờ bạc. Còn khuyết điểm là ngoan ngoãn, lễ phép. Sao kỳ vậy? Ủa sao khuyết điểm mà ngoan ngoãn lễ phép là sao kỳ vậy? Nói nhầm. Ưu điểm là ngoan ngoãn lễ phép. Phải không? Nói lộn phải không? Nói lộn chứ ai Trời mà ơi. khuyết điểm là Mình đi qua mình ngó liền. tao run quá tao nói lộn. Nói lộn hả? Ai tự nhiên mà khuyết điểm là ngoan ngoãn lễ phép. Như vậy khuyết điểm là hút thuốc phải không? Dạ. Không hút thuốc, không em uống không rượu. hút thuốc, Không hút thuốc, không Hồi uống nãy ông nói rượu. ưu điểm là không hút thuốc, không uống rượu gì đó. Dạ. Khuyết điểm là ngoan ngoãn và lễ phép. Vậy giờ khuyết điểm là uống rượu, hút thuốc? Không. Cũng không có luôn hả? Có luôn, nói chung là như vậy là chưa tới khuyết điểm. chưa tới khuyết điểm. Giờ tới khuyết điểm. Khuyết điểm là hay nói lộn. Làm hồi rung quá Lịch hả? Thoải mái thế nào? Khuyết điểm là gì? Khuyết điểm của em là chăm lo cho bản thân. Trùng quá. Trời ơi, nó toàn là khuyết điểm độc đáo không à. Rồi gì nữa? Gì nữa nào? Khuyết điểm là gì nữa? Bình tĩnh nào. Khuyết điểm của em là gì? Khuyết điểm của em là không chơi bời. Khuyết điểm không chơi bài. Rồi gì nữa? Trời ơi. Rồi gì nữa? Rồi gì nữa? Khuyết điểm là hay nói lộn. Rồi gì nữa? Trời. Còn gì nữa không? Giờ hỏi lần nữa nè, khuyết điểm của em là gì? Khuyết điểm của em là
Hút thuốc không? Em không hút thuốc. Ừ. Trời ơi là trời. Bây giờ hỏi tên không biết nó nhớ không nữa. Tên gì? Em tên gì? Em là Đỗ Văn Lịch. Đỗ Văn Lịch. Dạ. Nhà ở đâu? Nhà em ở Bình Dương. Rồi ổn định. Khuyết điểm của em là gì? Khuyết điểm là gì? Điểm xấu là nhớ gì? đi, nói để nó nói, đừng có nhắc gì hết á. Khuyết điểm của em là gì? Khuyết điểm là gì? Đâu nhớ coi 2, 3 nào. Khuyết điểm là gì Lịch? Thoải mái lên nào. Suy nghĩ cho kỹ nha. Khuyết điểm là gì? Khuyết điểm của em là gì? Nhớ coi. Giờ run quá. Phải nói ra bằng được khuyết điểm của mình. Bây giờ nói một số là không được rồi đó. Bây giờ khuyết điểm là gì nè? Nhớ không? Muốn gợi ý không? chị gợi ý. Không cần gợi ý. Không cần gợi ý. Để nó nhớ ra được khuyết điểm đó mới hay nè. Khuyết điểm là gì? Khuyết điểm em là hay quên. Đó, đúng rồi đó. Cái này mới khuyết điểm nè. Rồi gì nữa? Hay quên, hay nhầm mấy này. Rồi gì nữa? Khuyết điểm của em là yêu thương vợ. Khuyết điểm của yêu thương là yêu thương mọi người. Là mệt lắm luôn á. Ngoan ngoãn. Cái khuyết điểm ngoan ngoãn. Bây giờ nè, em biết hát không? Em có. Em hát câu cho nó Đúng rồi, hát cho nó để bình tĩnh đây coi. Để hồi lòi ra khuyết điểm nhiều cái mệt lắm á. Khuyết điểm biết xài tiền rồi. Khuyết điểm là yêu thương gia đình là khi mệt lắm. 2, 3. Hát cho nó thoải mái nào rồi Lịch. Em hát bài bài gì? Quên. Không cần nhớ tên luôn, hát luôn. Dễ nhất thôi. Nào. 2, 3. Chiều bản làng soi bóng lác, một chiếc thuyền lan vội vã trở về. Sông Lam dài xanh như ngọc, vội vội mắt em buồn tái tê. Xa xa mây phủ lon hồng linh đa mòn. Em chỉ thuộc thế rồi. Thế rồi hả? Khuyết điểm người ta hay quên mà. Có cái nào mà làm trong cái khâu kỹ thuật mà đổ gạo ra phở, thằng hỏi đổ phở với gạo vô rồi nó tùm lum tùm la hết không? Không có đúng không? Cái đấy của công ty em không. Đúng rồi, không có nhầm gì được nha. Nhầm cái nhầm thôi. Giờ suy nghĩ cho bình tĩnh đi. Dạ. Qua hỏi bên nhà gái coi ưu điểm khuyết điểm là cái gì. Để qua bên đây trước rồi tôi vòng lại chứ. Đừng có nói ưu điểm là khuyết điểm là ngoan ngoãn và vâng lời nữa nha. Rồi bạn gái chia sẻ về ưu điểm khuyết điểm của mình nè. Dạ. Đối với em thì ưu điểm ấy thì chắc là có trách nhiệm với cuộc sống, khá là độc lập, tự tin. Còn khuyết điểm thì có thể là nhiều lúc cái cảm giác như là mình nguyên tắc quá với chính cuộc sống của mình. Đó, ưu điểm khuyết điểm ta rõ ràng rành mạch nghe không? Dạ. Thôi, đường tình duyên mình sao nè Lịch? Em đường tình duyên trải qua một mối tình. Một mối lâu không? Dạ. Kéo dài 1 năm rưỡi. 1 năm rưỡi. Dạ. Rồi sao chia tay Lịch? Rồi hai người tìm hiểu nhau, không hợp nhau, rồi cái tuổi tác nó không hợp nên Tuổi tác không hợp là sao? Em tuổi gì? Em tuổi Thân, còn người kia là tuổi Hổ. Thân Hổ là không hợp đúng không? Dạ. Rồi. Lúc yêu đương thì hai người hay cãi vã nhau này kia các thứ. Hay cãi hả? Dạ. Có ai nhường ai không? Em có nhường cô ấy không? Em nhiều lúc em cũng nhường, mà nhiều lúc người kia thì cứ kiểu như là cứ bao giờ cũng phải hơn. Nên em chia tay. Đó là lý do chia tay ha, không hợp nhau. Vậy Với thôi lại hay ghen tu. Vậy thôi. Còn nhà gái? Tình trường mình sao cưng? Hoành tráng không? Khá hoành tráng á chị. Em thì trải qua 4 mối tình. Nhiêu? 4 à? 4 đằng hả? Tại vì nó có cả những cái mối tình mà hồi mình còn trẻ, còn lúc mà còn đại học, cho nên là nó cũng khá là nhiều. Nhưng mà mối tình gần đây nhất thì em chia tay được khoảng nửa năm. Tại vì thực ra thì bạn ấy cũng nói thật là trẻ hơn em.
cho nên là có thể là cách suy nghĩ nó không có hợp nhau lắm, cho nên là chia tay. Chào cô gái. Dạ em chào anh. 4 mối tình. Mối thứ nhất bao lâu? Mối thứ nhất là 2 năm. Mối thứ hai? Mối thứ hai là 1 năm. Mối thứ ba? Mối thứ ba là 6 tháng. Mối thứ tư? 2 năm. Vậy là cũng 6-7 năm yêu nhau thì rất nhiều kinh nghiệm ha. Nhưng mà mình có biết lý do sao mình chia tay nhiều mối tình quá không? Em cũng không hiểu tại sao, nhưng mà cái đường tình duyên của em nó khá là lận đận. Lận đận. Cũng có thể là tại vì cái tính của em là di chuyển khá là nhiều. Ví dụ như em đang ở, ví dụ quê là miền Bắc, thì sau đó em lại chuyển vào Nam sinh sống, thì lúc đó là bắt buộc phải chia tay. Rồi ví dụ tiếp theo nữa thì lần thứ ba thì người đó thì cũng là quê Bắc luôn và làm việc ở đây, và sau đó thì lại chuyển về miền Bắc và có định hướng định cư ngoài đó luôn. Đó, cho nên cũng bắt buộc phải chia tay. Sao hôm nay em có di chuyển đâu nữa không? Chắc là không. Nếu như di chuyển thôi khỏi gặp luôn, mở rào gì luôn. Tại mỗi lần mà di chuyển là mỗi lần chia tay. Nhớ không di chuyển đâu nha. Rồi em muốn một mối tình như thế nào? Một người chồng lý tưởng như thế nào? Người chồng lý tưởng đối với em thì chắc là đủ chín chắn và trưởng thành, có sự chia sẻ, và nghĩa là họ phải cùng một cái hướng đi với em ấy. Kiểu như có thể cùng lắng nghe và chia sẻ. Rồi anh đã chia sẻ được, nhưng đôi khi anh chia sẻ nhầm. Hay quên với hay nhầm đó em. Đúng cho rồi. Nên mình chú ý, mình đừng có buồn nha. Đôi khi anh chia sẻ nhầm á, đôi khi anh nói là ưu điểm của anh là không thương em. Mà ngược lại phải không anh? Hay là khuyết điểm của anh là quá thương em. Thí dụ vậy ha. Có thể anh nhầm thôi. Đó. Bây giờ nè em trai. Em muốn người yêu lý tưởng thế nào? Diễn tả xem có giống cô gái bên kia không? Người yêu em quan trọng người ấy hiền lành, ngoan ngoãn, nếp phép, không có gia trưởng. Gái đâu có gia trưởng đâu em. Có người. Con gái không có gia trưởng em ơi. Em ơi. Có nhầm nữa rồi. Con gái không có gia trưởng nha. Dạ. Nhưng mà cũng có người cũng có gì. Cũng mới có. Con gái sao gia trưởng? Thôi kệ, có chứ có đi. Rồi. Chấp nhận à? Chấp nhận đi. Rồi cái gì nữa? Em không thích con gái đó giả dối lắm. Và thật lòng với em. Phải thật lòng, đúng rồi. Hết hồn tụi nói không thích thật lòng. Còn gì nữa không Lịch? Rồi em biết rồi. Đồ thì sao? Được không? Ghen tuông thì ghen tuông nó chừng độ nào thôi, chứ không phải là ghen quá. Thích con gái tóc dài tóc ngắn? Tóc dài tóc ngắn đều được ạ. Màu gì? Màu đen hoặc là màu hơi vàng vàng xíu được. Rồi, được hết. Rồi bên kia có không gì điều gì không thích đàn ông? Bên đây em có cái điều gì không thích ở đàn ông không? Ngoại trừ cái chuyện đàn ông hay quên với hay nhầm. Em thì không thích đàn ông hút thuốc. Nhậu quá nhiều thì cũng không thích luôn. Nói bên đó là không có hút thuốc, hồi nãy chia sẻ rồi đó. Mà cũng không nên hiền quá. Bên đây hiền hay dữ? Hiền khô à. Bên đây giờ ngồi rung muốn chết luôn không? Người ta nói là không nên hiền quá kìa. Không nên hiền quá hả? Không, này không nói hiền quá, nhưng mà hiền dễ thương, nhưng mà nói năng cũng rất là lưu loát, chứ không phải là hiền mà ngồi nói nhí nhí. Đùa thôi chứ nãy giờ chắc là do lên sân khấu nên run đúng không cưng? Trời ạ. Lần đầu tiên em lên sân khấu. Nay Lịch đi với ai Lịch? Hôm nay em đi cùng mấy ba em. Có ba hả? Nãy giờ ba ngồi nhắc tuồng không đó. Ba mấy cháu trai. Dạ. Ba nãy giờ lo quá bà. Con chào chú ạ. Chào nhà trai. Hèn chi bây giờ phải nhắc. Tôi trước tiên là tôi chào anh Quyền Linh và chị Ngọc Lan. Dạ. Và xin chào tất cả các khán giả ở trên trường quay. Tôi thì là cha của em Lịch đây. Thì cũng tôi thay mặt cho gia đình tôi là cũng rất phấn khởi, như là ông Mai và Mối có lời mời hai gia đình tôi lên trường quay này. Là trước tiên là tôi phấn khởi quá, mà hôm nay cũng hồi hộp lâu mới được phát biểu.
thế nhưng mà vẫn còn chín chắn. Dạ. Thôi thì cũng không nói được nhiều ở trên này, thì cũng chỉ nói sơ sơ. Thôi thì mặc dù là hai cháu đã lên đây rồi, là trước tiên là tôi cũng xin chào bên nhà gái, không biết có ở đây không, nhưng mà tôi cũng phải xin chào. Dạ. Là tôi thì trước tiên ấy, là hai cháu là phải thông cảm cho nhau. Thế còn tôi là cha của cháu Lịch đây thì cũng không phải là hiền, mà cũng không phải là ghê. Thế nhưng mà nói về gái thì nó rát. Chứ còn những như tôi là tôi cưới mấy năm trước rồi. Thế nhưng mà giao cho cháu, giao cho con cứ đầu tiên thì nó bảo cứ bảo từ từ. Thế đến bây giờ là cũng xấp xỉ 30 tuổi. Thế thì thôi là tôi bảo thôi thì cái sách cuối cùng là thì có gặp anh Quyền Linh, và trước thì là có chị Cát Tường á. Dạ. Thế giờ đây là có chị Ngọc Lan thay đây, là Dạ. tôi cũng có một phần tôi rất phấn khởi. Dạ. Thôi thì mặc dù là hai cháu mặc dù thành, nếu mà thành là trước tiên phải có anh Quyền Linh và chị Ngọc Lan Dạ. dự buổi lễ tân hôn của hai cháu là Dạ. đầu tiên. Thế còn cũng xin mời tất cả các khán giả đây là cũng như thế là cái ngày vui của cháu là Dạ. gia đình, tôi thay mặt cho gia đình là cũng có một lời mời hết. Dạ. Và Cảm ơn chú. tôi thì đến cuối cùng là thôi thì trước mắt như thế này là tôi là cứ tôi ở đây tôi nhìn ấy, là về phần cháu gái đây là con người chín chắn và cũng có học, tôi cũng để ý rồi. Thôi thì Lịch ấy, thì nó cũng học cao, cũng có bằng nghề đàng hoàng. Nói về nhưng mà trai gái thì kém. Thế còn rượu bia, nếu bia thì được cỡ độ hơn non, còn rượu thì không đụng. Thuốc thì từ nhỏ là không hút. Nhà tôi thì lại không có gái, độc hai con trai, anh này là anh thứ hai Lịch, còn anh đầu thì là lo cho xong rồi. Thế còn tôi cũng thông báo trước, nếu mà cháu quên tên rồi, đang đấy là bây giờ là hiện tại ấy, là đây là tôi nói hết cho chương trình. Nói về quê thì là ở Bắc Giang, thế nhưng mà đất cát là ở Bắc Giang là vẫn còn để nguyên si. Thế còn ở Bình Dương đây ấy, là có hai thằng con trai, là cũng có một đất thôi nhưng mà xây hai nhà là tách ra hết rồi. Đấy là nếu thích ở trong này thì ở, mà thích về ngoài Bắc thì về. Đấy là tôi cũng thông báo. Thế là thôi thì năm nay tôi mới bước vào 54 tuổi. Thế là bắt đầu từ xuất ngũ là cứ đi suốt, có mấy khi về quê đâu, cứ hết ngoài Bắc lại vào trong Nam. Đấy là bây giờ là hiện tại sống bây giờ là ở An Phú, Bình Dương. Đấy là thôi thì trước tiên là thôi là cứ hai cháu là cứ phải cho nhau một cơ hội thông cảm trước. Đấy là bác khuyên thế còn xin giao giá chương trình. Dạ rồi, cảm ơn chú. Cho hai gia đình tôi đến kiến. Cảm ơn chú rất nhiều ạ. Rồi coi như ba chuẩn bị cho Lịch sẵn rồi, Xong có hết nhà rồi đó. luôn rồi đó, Dạ. thấy không? Khỏe re rồi, giờ thiếu cô dâu thôi. Dạ. Rồi bạn gái mình đi với ai cưng? Trước tiên thì cháu cũng gửi lời cảm ơn bác trai vì đã chia sẻ kỹ như vậy. Nhưng mà thực sự xin lỗi là bởi vì hôm nay gia đình con không có ai đến được, bởi vì ba mẹ con mới bị F0 ngày hôm trước khi lên đây. Dạ, cho nên là hôm nay con đến đây một mình. Dạ thôi không sao, có chị Ngọc Lan nha. Dạ. Dạ. Rồi thế thì bây giờ chúng ta cho hai bạn trẻ gặp nhau nhé. Mở rào. Mở rào. Mở đầu đi Lịch. Chào anh. Đến chương trình này mình có món quà tặng bạn. Dạ em xin, em cảm ơn. Em cũng có món quà nhỏ muốn gửi tặng anh. Chào. Cảm ơn em. Dạ. Rồi, hai bạn về chỗ đi. Chúng ta đối diện nhau trò chuyện đi các bạn. Lần đầu tiên gặp nhau các bạn cảm nhận thế nào? Thế bạn cũng hiền,
Em dễ thương. đi thấy em cũng hiền. Dạ. Anh em cho tình cảm nha Lịch nha. Dạ dạ. Em thấy anh sao? Em thấy anh chung là em không biết là ngoài cuộc sống thì sao, nhưng chắc là lên chương trình có vẻ hơi run. Dạ đúng. Cho nên là trả lời chưa đúng trọng điểm lắm thôi. Dạ đúng. Anh có gì muốn hỏi em không ạ? Em thì hiện tại em đang làm công việc gì ạ? Hiện tại thì em đang làm nhân sự trong một công ty nước ngoài ở quận 4 ạ. Là bên văn phòng nhé. Dạ đúng rồi. Dạ. Anh thì làm công ty thực phẩm Asicook, thì nhân viên kỹ thuật vận hành máy móc. Cũng ngâm gạo mới xay gạo. Dạ. Chạy phở hủ tiếu với bún. Nhu yếu phẩm. Dạ. Công việc thì làm thì mấy tháng nay thì tăng ca suốt, còn mọi lần thì 8 tiếng thôi. Biết không? Dạ. Bây giờ mình hẹn hò sao đó, người Bình Dương, người ở Thủ Đức đó. Thì nên đây cũng là một cơ hội, thì anh em mình cho nhau một cơ hội để tìm hiểu nhau. Nếu mà cũng muốn hẹn hò thì chỉ có thứ Bảy, Chủ nhật cuối tuần thì anh em mình mới gặp được nhau. Không thì lúc nào em rảnh thì anh lại lên thôi, biết không? Em rảnh nguyên tuần. Em đùa thôi. Dạ thì em cảm ơn cái thiện chí của anh. Thì nếu như mà có cơ hội thì anh em mình vẫn có thể gặp gỡ và làm bạn. Thì lên đây cũng nói cũng không được nhiều lắm. Dạ. Thì bây giờ hai anh em mình cho nhau cơ hội, thì ra bên ngoài thì hai anh em mình trao đổi cuộc sống này kia các thứ thì nó mới được nhiều hơn. Dạ. Rồi Lịch hỏi coi em khoảng bao lâu thì em định kết hôn? Thì lên đây mà có cơ hội thì anh em mình gặp được nhau, mà tìm hiểu được nhau ấy, thì em ý định bao giờ thì anh em mình đến được với nhau. Tại vì em nghĩ thực ra là quen biết và tìm hiểu nhau thì có lẽ là từ 6 tháng đến 1 năm thì mình mới có thể là hiểu hết về đối phương á. Thì em nghĩ là cái khoảng thời gian đó là phù hợp, hoặc thậm chí là có thể hơn nếu như mà mình không gấp. Thế ạ. Anh cũng đồng ý quan điểm của em. Rồi kết hôn xong thì hai bạn tính lập nghiệp ở đâu? Hỏi nhau đi. Ví dụ như anh thì anh có ý định là định cư ở trong này luôn không ạ? Hay là sẽ ra ngoài Bắc nữa? Thì bây giờ cha mẹ thì vẫn còn ở đây. Thì nếu mà chỉ còn anh mà lấy được vợ xong thì mà em ở trong này thì anh vẫn làm việc ở trong này thôi. Không có muốn đi đâu cả. Ngoài Bắc thì thỉnh thoảng lâu lâu có thời gian nghỉ này kia thứ thì về quê chơi, thế thôi. Chừng nào ba chia đất thì về thôi. Công việc đây ổn định rồi, đi đâu nữa. Thật ra Bình Dương với lại Thủ Đức sát bên nhau mà. Các bạn có đi qua đi lại cũng gần mà. Thành ra là mỗi người công việc rồi xong rồi về Bình Dương ở cũng được, có nhà sẵn rồi. Em gái là ở đây ở với ai đang? Em ở đây là em tự thuê nhà ở ạ. Thuê nhà ở, trời thế chi. Dạ Bình không, Dương, tại vì Bình Dương ta có nhà sẵn rồi, gọn quá. Dạ quê cháu ở Vĩnh Phúc ạ. Dạ. Vĩnh Phúc thì cũng tới Bắc Giang cũng gần, không xa mấy. Hả? Hai bạn nói về. Bây giờ nếu như các bạn tiến tới xa hơn nữa, sinh con thì các bạn quan điểm về con trai con gái thế nào, trình bày cho nhau nghe đi. Theo ý em. Còn theo anh thì cả trai cả gái đều được hết. Em thì em cũng không quan trọng chuyện trai gái. Bởi vì là thực ra là nhiều khi con gái sẽ còn hiếu thảo hơn và biết cách chăm sóc bố mẹ hơn là con trai. Anh cũng nghĩ vậy. Nhưng mà anh em mình đến được với nhau thì nếu mà cả trai cả gái thì cái đấy anh không quan trọng. Miễn sao là có con gái cũng được, con trai cũng được. Không sao hết. Bây giờ nếu như hai em mà có một cuộc tranh cãi với nhau thì ai sẽ là người gọi là rút lui, ai sẽ là người xin lỗi trước? Đâu mình thỏa thuận thử xem. Suy nghĩ của anh ạ. Anh thì nếu mà hai người mà xung đột với nhau thì cái này thì hai người phải hỏi ý kiến với nhau
rồi tìm hiểu nhau thì hỏi xem ai sai ai đúng, thế thôi. Còn em á thì ví dụ khi mà tranh cãi á, thường thì nếu như mà nó đang ở cái mức độ vừa phải thì ok, có thể tiếp tục tranh cãi. Nhưng mà ví dụ nó đã đến mức là to tiếng rồi thì có thể em sẽ im lặng. Nhưng mà sau đó ấy, thì em sẽ nói chuyện và em sẽ hỏi là nguyên nhân hay là vấn đề gì ở đâu, và sau đó mới giải quyết. Bởi vì trong cái cuộc tranh cãi đó ấy, thì có thể là ai cũng nóng tính và sẽ không tìm được tiếng nói chung. Đúng không? Dạ. Anh thì cũng vậy. Anh thì to tiếng thì anh cứ im. Sau... Nhưng mà đừng im luôn là được ạ. Chứ không bao giờ có to tiếng. Rồi bây giờ Lịch tiến tới nắm tay Dan nhé. Chúng ta nói về cái cảm xúc của mình nãy giờ đối với cô gái đối diện nha. Mình cảm nhận thế nào về cô gái đó, nói đi. Nhìn thẳng vào mắt Dan kìa. Dạ. Thấy em thì cũng xinh, dễ thương. Dạ, dễ thương. Được không Lịch? Dạ cũng được ạ. Em thấy thích người đối diện không? Rồi em cũng thích ạ. Em rất thích rồi. Bây giờ có thể hát một bài nào đó để tặng bạn gái đi. Đến đây chương trình thì em muốn tặng em một bài Tình thương phu thê. Là người anh yêu rất nhiều, hứa với anh đi hết cả cuộc đời, trọn đời bên nhau như lời hứa. Dù cuộc sống mai lại vất vả bao nhiêu, trọn đời tình nghĩa phu thê đến hết đời, tình vẫn như xưa. Cảm ơn em đã thương anh, thanh xuân này chỉ dành cho em. Em xin hết. Đang hát lại đi. Đang hát lại bài gì tặng cho Lịch đi. Để em xin hát mấy câu. Lặng yên nghe con tim với bao nhiêu nồng say như chơi vơi. Nếu như đây là mơ, xin cho tôi dừng ngay phút giây này. Dễ thương quá. Rồi, được rồi các bạn. Nghe em hơi run nữa. Rồi, về vị trí đi nào. Chúng ta quyết định thôi. Để tay vào nút bấm tay trái Lịch. Bây giờ mình đã trò chuyện rồi ha. Mình đã giao lưu về cảm xúc, về tinh thần, đã hỏi ý kiến nhau, đã hiểu nhau một chút gì đó. Cũng khá lâu rồi. Chúng ta chỉ quyết định sau 3 tiếng đếm. 1 2 3. Hết thời gian. Đang không bấm à? Dạ không. Ồ, sao vậy Đang? Hơi bất ngờ ha. Sao em? Sao em kìa? Lịch hỏi sao em kìa? Em cũng không biết diễn tả là chính xác làm sao, nhưng mà em cảm giác là anh ấy chưa thực sự phù hợp với em. Thật ra thế này nè. Dạ. Đây là một người con trai có thể đủ bản lĩnh để che chở cho em, có đủ sức mạnh che chở cho em. Vấn đề cậu hơi nhút nhát trước một người phụ nữ thôi. Dạ. Thật ra đây là một người đàn ông rất là khó tìm đó, rất là chung thủy luôn, không có gọi là ta gọi là lăng nhăng đó, không hút thuốc, không uống rượu gì, chỉ miệt mài làm việc thôi. Có sự hỗ trợ của gia đình, có cơ ngơi, có đầy đủ hết rồi. Anh nghĩ rằng chỉ thiếu một chút mạnh mẽ nữa thôi, đúng không? Em cần sự mạnh mẽ để bảo vệ em, đúng không? Dạ. Bởi vì cô này cá tính rất là mạnh, cổ làm nhân sự mà. Dạ. Cô dữ lắm á, làm nhân sự rất là khó tính luôn á nha. Sao lúc đó em không hỏi nhiều thêm nữa để em hiểu thêm? Chị thì lại chị bị đoán sai, em và cả anh Quyền Linh bị đoán sai là nghĩ là bạn này đã ok rồi, cho nên là chúng tôi không có hỏi gì thêm. Tiếc quá. Tiếc luôn. Rất tiếc. Thôi thế này, chúng ta là bạn với nhau đi. Dạ. Cũng gần nhau mà. Nè, cố gắng Lịch. Dạ. Xuống Thủ Đức chơi. Dạ. Nha. Dạ. Kiên trì vào. Kiên trì, gặp bạn ấy, chia sẻ bạn ấy nhiều hơn. Dạ.
Thật ra đây là người cần tìm đó. Dạ. Đan à. Dạ. Đúng rồi. Trong một cái cuộc sống rất nhiều cái bộn bề thế này, rất nhiều con người chúng ta không khó có thể tin tưởng với nhau, nhưng mà thông qua chương trình anh thấy Lịch là con người đáng tin tưởng đó. Vừa kinh tế ổn định nè, cha mẹ lo lắng cho đầy đủ rồi, công việc ổn định, và quan trọng là cái tình cảm, cái cảm xúc của bạn này rất là thật và rất là hiền lành. Chị thấy rất là tiếc đó Đan. Đan cũng dễ thương nữa. Đan là cô gái rất là thông minh đó. Bởi vì cổ cá tính quá. Thật ra những người làm nhân sự đó rất là cá tính luôn. Thôi thì Lan hy vọng là hai bạn sẽ cho nhau cơ hội ở phía dưới sân khấu ha. Thôi xin điện thoại nha. Nói chuyện với nhau nha. Rồi. Em nghĩ là sau chương trình mình vẫn có thể làm bạn mà, cho nên là vẫn sẽ còn cơ hội. Cho nên là cố gắng lên, kiên trì lên. Lịch mạnh mẽ xíu nữa nha. Tại vì một người phụ nữ mà thấy người đàn ông yếu quá, họ cũng ngại. Họ cũng rất là ngại. Bởi người đàn ông luôn luôn phải là người che chở cho người phụ nữ, đảm bảo sự an toàn cho người phụ nữ. Mình nhút nhát quá, cô ấy ngại điều đó thôi. Giờ cố gắng mạnh mẽ lên nha. Phải, thật ra phải đi học một cái lớp kỹ năng sống ở nơi đâu đó. Đây, khi bố dạy về nhậu nhiều với bố vô, nhậu về vô. bản lĩnh của người lính, đúng không? Mạnh mẽ lên nào, mạnh mẽ luôn. Nói thử câu là anh yêu Đan. Nói thử lớn lên coi. Nói thử nào. Anh yêu Đan. Thấy chưa đủ. Nói lại cô ấy thay đổi quyết định nè. Anh yêu Đan. Trời ơi trời. Dễ thương lắm á. Sao bác? Sao chú? Thôi. Thôi về đi rồi chúng ta sẽ tính tiếp. Bây giờ như thế rồi. Dạ. Bây giờ nó như thế rồi. Những món quà dành gửi tặng cho các bạn. Yurika đâu? Đứng đây. Phải mạnh mẽ lên. Học cách mạnh mẽ lên nha. Đây là cốt súp gà, một sản phẩm của Quốc Việt Food, giúp cho món ăn thơm ngon tròn vị, dễ dàng hơn trong quá trình chế biến. Đây là Amity, nước rửa tay, nước rửa chén, nước lau sàn, nước giặt xả nha. Đây là một phần quà Đây là phần quà đến từ tập đoàn bất động sản Hưng Lộc Phát. Đó là một voucher 10 triệu gửi tặng cho hai bạn. Còn nữa nha. Đây là bộ son Yurika do thép Vina KOA gửi tặng cho bạn gái. Dạ, em cảm ơn. Một cuốn sách rất là ý nghĩa. Hết hả? Nha. Hãy giữ là đọc nó. Rồi chúng ta cố gắng nỗ lực từng giờ. Tình yêu nó cũng khó lắm á. Nó còn khó hơn một cái gọi là dãy gọi là những cái dây chuyền trong cái công nghệ dây chuyền trong nhà máy của em nữa. Tình yêu nó khó hơn là những dây chuyền trong nhà máy của em nữa. Khó hơn những kỹ thuật mà em đã từng học nữa. Tình yêu phải khéo léo chút xíu. Đôi lúc mình mạnh mẽ nhưng đôi lúc mình phải dịu dàng. Thôi cố gắng lên. Chúc hai đứa sẽ sớm tìm được nửa mảnh ghép của mình. Dạ em cảm ơn. Em cảm ơn.